Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu tập 203 Đấu La Đại Lục là hình ảnh thiên quân vạn mã của Vũ Hồn Đế Quốc đang chuẩn bị ra trận. Cuộc chiến hiện tại đã chính thức nổ ra, mặc dù chưa có đối diện trực tiếp, nhưng là nhìn về khí thế cũng như nhìn từ ngoài vào, đội quân của Vũ Hồn Điện dưới sự dẫn dắt của Bỉ Bỉ Đông trông vô cùng hoành tráng. Không rõ số lượng hồn sư lần này, Bỉ Bỉ Đông xuất ra bao nhiêu vạn đại binh, thế nhưng có thể thấy mỗi người được trang bị full đồ, toàn quân trong khí thế bừng bừng hùng hậu tiến về phía trước. Bỉ Bỉ Đông dẫn đầu, nàng ngồi trên kiệu được sáng chế vô cùng tinh xảo, nàng khoác trên mình bộ khải giáp bằng vàng, chạm trổ đá thạch anh màu tím, không chỉ toát lên khí thế ngút trời mà càng làm tăng thêm vẻ đẹp lãnh thiết của nàng. Thật nhìn nàng ta không có vẻ gì là vội vã, hai chân bắt chéo, toàn thân vô lực tựa người về phía sau, một tay lười nhác chống cằm, tay còn lại cầm huyền trượng cao 2 thước. Khí chất nữ vương của nàng không khỏi làm dậy lên khí thế của quân binh. Mà thú kéo xe cho nàng cũng không phải ngựa chiến tầm thường, tùy ý lựa chọn một hồn thú vô cùng hung ác, có vẻ như là hồn thú cấp bậc vạn năm trở lên. Nữ nhân này đúng là biết cách chịu chơi, những thứ thuộc quyền sở hữu của nàng đều được phô ra một cách xa xỉ. Không thể phủ nhận rằng Bỉ Bỉ Đông quá ư lợi hại, không chỉ sở hữu thực lực trên 90 cấp, nàng còn là một vị thủ lĩnh tài ba, một nữ vương bất diệt với khả năng lãnh đạo vô cùng ưu tú. Lúc này, chiến sự bùng nổ, tình hình trong Thiên Đấu Thành đã loạn, người người bỏ của chạy thoát nạn, thậm chí va cả vào nhau vẫn trối chớt bỏ chạy thục mạng. Rất nhiều địa phương trong thành đã bị phá hủy, khiến cư dân không còn trốn dung thân. Cũng trong lúc này tại tinh Đấu Đại Xâm Lâm, lão sư Tần Minh của học viện Sử Lai Khắc đang đi tìm kiếm hồn thú cho học trò của mình thì bắt gặp Quỷ Đấu La cùng một đám người mặc đồ đen. Có lẽ đám người này là do Bỉ Bỉ Đông phải đến thăm dò tình hình. Cuộc chiến nổ ra, thân là giáo hoàng, có lẽ nàng ta muốn gia tăng thêm sức mạnh bản thân, tuyệt đối không thể có sai sót gì xảy ra được. Nên là lần này, nàng phái người đến dò xét vị trí của hồn thú để gia tăng thêm uy lực cho võ hồn thứ hai của bản thân. Vì vừa vặn, thứ Bỉ Bỉ Đông muốn bắt thêm 2 hồn hoàn 10 vạn năm cho võ hồn thứ hai của mình, cho nên Thái Thản Cự Viên và Thiên Thành Ngưu Mãng chính là mục tiêu mà nàng hướng tới. Bên trong quảng trường của Thiên Đấu Đế Quốc, Tuyết Thanh Hà mặc chiến giáp trực tiếp chấn chỉnh đội quân. Phó tá hắn lần này là các vị trưởng lão của đế quốc, nhìn qua toàn bộ là binh lính, chưa có thấy sự xuất hiện của phong hào Đấu La trong trận chiến này. Nếu cứ với thực lực như thế, khi đại quân Vũ Hồn Đế Quốc ập tới, e là lành ít dữ nhiều. Mặc dù trước đó đã hợp tác với Đường Môn, nhưng trận chiến chưa chính thức bắt đầu, không thể khẳng định chắc chắn một điều gì cả. Phía bên Tinh La Đế Quốc cũng gấp rút điều động binh mã khởi hành. Trước cổng thành, nhân lực đã tập hợp đầy đủ, đi đầu là 2 con chiến mã bằng sắt Huy Dũng. Lúc này mới để ý người cưỡi trên 2 đại chiến mã này chính là huynh trưởng của Đế Mộc Bạch và tân nương của hắn, tỷ tỷ của Chu Trúc Thanh. Nhìn qua khí thế ngập trời, tinh thần luôn sẵn sàng chiến đấu bất cứ lúc nào. Bầu trời đã xám xịt, như báo trước một cuộc mưa máu sắp diễn ra đầy cam go và khốc liệt. Đội quân 2 đại đế quốc chính thức xuất phát. Mặc dù lần này Thiên Đấu Đế Quốc cùng Tinh La Đế Quốc bắt tay nhau tiền trảm hậu tấu Vũ Hồn Đế Quốc, nhưng với thực lực như hiện tại, nếu đám Sử Lai Khắc thất quái không thể về kịp, có lẽ phần thắng không được chắc chắn cho lắm. Thực lực của Vũ Hồn Điện chắc chắn mới chỉ phô ra một phần, sức mạnh và số lượng hồn sư trong chiến đấu là không thể lường trước được, vẫn là nên cẩn thận hơn. So sánh với sự xuất hiện khoa trương của Bỉ Bỉ Đông thống trị Vũ Hồn Đế Quốc thì ngay cả Thiên Đấu cùng Tinh La gộp lại cũng khá là tầm thường rồi. Ở phía Tần Minh trong Tinh Đấu Đại Xâm Lâm lúc này khá éo le. Hắn vừa lấy mạng được một con hồn thú, chưa kịp cao hứng thì đã bị người của Vũ Hồn Điện phát hiện. Chỉ thấy lúc này Tần Minh đang bỏ chạy, sau đó phóng xuất ra Vũ Hồn Chân Thân, phóng ra công kích về phía đám người áo đen đang đuổi theo hắn phía sau. Võ hồn của hắn là một con sói toàn thân màu đỏ, khi phát động hàm răng sắc nhọn nhè ra, tấn công hỏa diễm về phía đối phương. Đúng lúc này thì Quỷ Đấu La xuất hiện trước mắt hắn, toàn thân tỏa ra một làn khói màu đen mang nguy hiểm cận kề, hắn e là khó có thể giữ được tính mạng. Đến đây thì hết tập 203 Đấu La Đại Lục. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.